Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đến với kênh YouTube của mình Crochet by Trang My. Và trong cái video ngày hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách móc một chiếc lót ly như thế này ạ. Rất là đơn giản và trông cũng rất là nhẹ nhàng, trang nhã. Nguyên liệu mình sử dụng cho chiếc lót ly này đó là sợi cotton Việt Nam 1mm. Mình sẽ móc chập 2. Kim móc là kim 2.5. Mình sử dụng đến kéo kim khâu nữa. Hàng thứ nhất thì các bạn sẽ tạo vòng tròn ma thuật. Và sau đó thì các bạn sẽ móc 12 mũi đơn nhé, 12 mũi kép đơn ạ, vào cái vòng tròn này. Đầu tiên thì mình sẽ đi 2 mũi bính, mình coi như đây là một mũi đơn ạ. Các bạn sẽ móc tiếp 11 mũi kép đơn nữa. Một ạ, 2, 3, 4. Tương tự như vậy, mình có 4 mũi kép đơn và 2 cái mũi bính bắt đầu mình cũng tính là một mũi kép, thì mình có tổng là 5 mũi kép đơn. Các bạn sẽ móc tiếp 7 mũi kép vào trong cái vòng tròn ma thuật này. Sau khi được 12 mũi như thế này thì các bạn sẽ kéo cái phần chỉ này để mình thít cái vòng tròn ma thuật lại, nhỏ lại nhé. Và kết thúc bằng một mũi trượt vào cái mũi kép đầu tiên. Như vậy là mình xong hàng thứ nhất ạ. Hàng thứ hai thì các bạn sẽ móc tăng mũi lên 12 mũi để mình có 24 mũi. Thì đầu tiên các bạn sẽ đi lên 2 mũi bính, mình coi là một mũi kép. Chân móc, mỗi chân móc các bạn sẽ móc giúp mình là 2 mũi kép, bắt đầu từ mũi đầu tiên nhé. 1 này, 2 này. Chân tiếp theo các bạn móc tương tự 1, 2. Cứ tương tự như vậy thì các bạn sẽ móc cho đến hết hàng. Đến cuối hàng thì các bạn sẽ móc thêm một mũi kép nữa vào cái chân trượt này để mình có đủ 24 mũi kép, bao gồm cả 2 cái mũi bính bắt đầu. Rồi sau đó sẽ nối một trượt vào mũi kép đầu tiên để kết thúc hàng thứ hai ạ. Sang hàng thứ ba, các bạn sẽ đi lên 2 mũi bính. Chân đầu tiên chân móc đầu tiên các bạn sẽ móc 2 mũi kép vào một chân. Sau đó thì mình sẽ lặp lại họa tiết nhé. Là mình sẽ móc cứ 2 mũi cho một cụm, là các bạn sẽ móc một kép vào một chân móc. Sau đó sẽ là một mũi tăng, 2 mũi kép vào một chân móc. 1, 2. Tương tự như vậy mình sẽ lặp lại một kép vào một chân móc, 2 kép vào một chân tiếp. Các bạn sẽ lặp lại cho đến khi hết hàng. Đến hết hàng thì mình sẽ được 36 mũi kép, bao gồm cả 2 cái mũi bính bắt đầu này mình coi là một kép. Sau đó thì các bạn sẽ nối một trượt vào mũi kép đầu tiên để mình kết thúc hàng này ạ. Tiếp đến là sang hàng thứ tư. Hàng thứ tư mình cũng sẽ tăng thêm 12 mũi kép nữa để được 48 mũi. Thì các bạn sẽ móc 2 mũi bính, mình coi là một mũi kép. Móc một kép vào mũi đầu tiên. Tiếp theo mình móc một mũi tăng, tức là hai mũi không tăng, sau đó đến một mũi tăng. Thì là 2 mũi vào một chân. Mình sẽ lặp lại họa tiết nhé. 2 mũi kép vào 2 chân kép. 1, 2. Chân tiếp theo các bạn móc 2 mũi vào một chân để mình tăng mũi. Tương tự như vậy thì các bạn sẽ lặp lại thêm 10 lần nữa để đến hết hàng. Đến cuối hàng thì mình cũng sẽ móc một trượt, nhưng mà mình sẽ chuyển sang cái sợi màu trắng luôn nhé. Để mình móc cái hàng thứ 5. Như thế này. Sang hàng thứ 5 mình sẽ đi lên 2 mũi bính. Mũi bính đầu tiên thì mình coi đó là một mũi đơn.
các bạn bỏ qua chân móc, một chân móc, các bạn móc chân tiếp theo một mũi đơn, sau đó một bính, bỏ qua một mũi, móc một đơn, một bính, một đơn. Cứ như vậy các bạn sẽ lặp lại cho đến khi hết hàng 24 lần ạ. Đến cuối hàng thì các bạn sẽ móc sau một bính này, mình sẽ móc một trượt vào cái mũi bính đầu tiên nhé, để kết thúc cái chỉ màu trắng này luôn. Cái hàng 5 này do mình không tăng mũi lên, các bạn móc lỏng tay một chút nhé. Tiếp tục thì mình sẽ lại móc với cái màu xanh, cái khoảng trống một bính ở ngay cạnh chân tiếp theo này. Các bạn sẽ lấy mũi vào đó, mình kéo lên thành mũi thế này thôi. Các bạn móc 2 mũi bính, mình coi là một mũi kép, móc thêm một bính nữa, rồi một kép vẫn vào cái khoảng trống này. Tiếp theo cứ mỗi một cái khoảng trống một bính ý, thì các bạn sẽ móc là một kép, một bính và một kép, một bính, một kép. Tương tự với khoảng trống tiếp theo, một kép, một bính và một kép. Cứ như vậy các bạn lặp lại thêm 21 lần nữa để đến hết hàng nhé. Đến hết hàng thì các bạn sẽ móc vào cái mũi bính thứ hai nhé, một mũi trượt để mình kết thúc cái hàng này. Tiếp đến sang hàng thứ 7. Hàng thứ 7 các bạn đi 3 bính giúp mình. Mình bỏ qua cái mũi kép tiếp này, mình móc vào chân giữa. Thì các bạn sẽ móc vào cái mũi kép ở cái vị trí giữa như thế này ạ, là một mũi đơn, 2 bính. Tương tự móc vào cái giữa của 2 mũi kép này nhé, một đơn, 2 bính. Tương tự một đơn. Các bạn sẽ lặp lại như vậy cho đến khi hết hàng 21 lần nữa. Đến hết hàng thì các bạn sẽ móc một trượt vào cái mũi bính đầu tiên nhé, là mình xong hàng thứ 7 ạ. Tiếp đến sang hàng 8, các bạn sẽ móc 4 mũi đơn vào cái khoảng trống 2 bính này, 1, 2, 3, 4. Sau đó mình sẽ móc một trượt vào cái mũi đơn, lặp lại tương tự 4 mũi đơn, 1, 2, 3, 4. Một trượt vào cái chân đơn này. Tương tự như vậy các bạn sẽ lặp lại thêm 22 lần nữa để đến hết hàng. Đến hết hàng thì cái mũi trượt cuối cùng các bạn cũng sẽ trượt vào cái vị trí mà mình đã móc mũi trượt trước đó này nhá. Như vậy là mình đã hoàn thiện xong cái lót ly này rồi ạ. Các bạn trải nó phẳng ra là được nhá. Cái mẫu lót ly này thì trông khá là đơn giản thôi, dành cho các bạn nào mà thích cái sự nhẹ nhàng một chút nhé. Chúc các bạn thành công ạ. Và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của mình Crochet by Tráng My nếu các bạn thích cái video của mình. Cảm ơn các bạn rất là nhiều ạ.